Okay, we on slide. What happened to the slide number? Okay, slide 358. 358. If there is a woman about to give birth who suffers great pain, and if she sincerely recites his name and worships, praises, venerates, and makes offerings to that Tathagata, all her sufferings will be dispelled. The newborn child will be sound and healthy, and will have upright and handsome features. Seeing him will make people happy. He will be keen and intelligent, peaceful and secure, and with few ailments. And no evil spirit will come and to rob him of his vitality. Thank you. Hoặc có người phụ nữ đương lúc sanh sản phải chịu cực khổ đau đớn mà biết chí tâm xưng danh lễ bái tán thán cung kính và cúng dường Dược sư Như Lai thì miễn những sự đau khổ ấy. Sanh con ra cũng được vuông tròn, tướng mạo đoan trang, người thấy hoan hỷ, lợi căn thông minh, an ổn, ít bệnh hoạn và không bị quỷ cướp đoạt tinh khí. Slide 361. One of those major things in life where, especially for women and family people, is the fact of giving birth. Cái việc trọng đại trong cuộc đời gia đình mình đó là đẻ con. Okay, it's a very, very painful thing for women. Đây là cái hoàn cảnh rất là đau đớn cho người phụ nữ. But it also affects the husbands as well. Nhưng điều đối với mấy người cha cũng ảnh hưởng nhiều lắm. Because the father also worry a lot because there's not a whole lot what we can do. Người đàn ông thì cũng lo mà cũng khổ sở lắm tại vì chả biết làm gì được hết. And not a whole thing we can do, which is watch the loved one suffer and feel frustrated because of that. Người đàn ông thì bị kẹt ở đó. So this Dharma door here, cái pháp dược sư Như Lai này là giúp mình tránh những cái nạn mà cái khổ sở về sinh sản. The medicine master Buddha Dharma can help overcome these giving birth difficulties. Okay, if the mother recites with utmost sincerity, nếu biết niệm hồng danh của ngài Dược sư Như Lai với thành chí mà niệm hồng danh này, or you have the option, hoặc là gia đình hoặc là người thân thuộc, to make images or sponsor Dharma assemblies in this medicine master Buddha, print sutra, recite sutra, and so on. Hoặc là người gia đình và thân thuộc có thể cúng mấy cái hình tượng, hoặc là ủng hộ mấy cái đạo tràng, mấy cái pháp hội của ngài Dược sư Như Lai. What is meant by sponsor medicine master Buddha Dharma assembly is for example in the future we'll have the medicine master Buddha repentance. Cái này cái mà pháp hội của Dược sư Như Lai chẳng hạn, trong tương lai mình sẽ có mấy cái sám, Dược sư sám, or you have the particular intervention ceremony, hoặc là trong một cái việc mà chúng tôi làm được là có thể can thiệp, có những cái lễ can thiệp đó. Okay, this is something that the Chinese have, the Vietnamese do not. Cái này là bên người cái pháp người Tàu mới có, người Việt Nam mình không có. Okay, the Vietnamese have something called cầu an. They have something called long life ceremony. Việt Nam mình có phát cầu an, nhưng điều nó thiệt ra nó cũng không có đúng như cái này lắm. The Vietnamese has that lengthening life ceremony, but the way they execute it is not that clean. Therefore, it's limited in terms of effectiveness. Cái phát cầu an mà mấy cái chùa Việt Nam làm đó, nó hơi lụng cụng tí.
thành ra cái hiệu nghiệm nó rất là hạn chế. Okay. I'm hoping that in future I train the monks and nuns, the Vietnamese monks and nuns among other people. Hy vọng trong tương lai mình sẽ đào tạo rèn luyện mấy cái người tu sĩ để họ ra họ có thể làm hành hoàn những cái pháp này giúp chúng sanh. So that in future they can go back to the temple and do these things properly. Okay. For the record, I'm not happy with the Vietnamese way of approach, Vietnamese approach. Tôi không thích cái cầu an của Việt Nam hơi đụng cũng một tí. Or the print sutras and recite sutra, hoặc là mình có thể in kinh hoặc là tụng kinh. Don't have to recite print this Medicine Master Sutra only. Any kind of sutras or recite any type of sutras. Không phải chỉ cần in kinh dược sư thôi, bất cứ kinh nào cũng được, hoặc tụng bất cứ kinh nào cũng được. Okay. And you rely on the Buddha's vow powers and you can avoid disaster and have a good birth. Thì nhờ cái nguyện lực của ngài Dược sư Như Lai mà có thể cái chuyện sanh sản nó được song suốt và êm xuôi. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? There are 6 ways when you talk about reciting a Buddha's name. Có khi mà nói về cái xưng danh hiệu thì có 5 cái pháp, 6 cái cách khác nhau. There's 6 different ways to do that. Okay. Number 1, sincerity. Thứ nhất là cực tâm. What does it mean, sincerity? You believe in this Dharma door. Thành tâm mà tin là cái pháp môn này nó có hiệu quả. Chỉ tin thôi. You need to have faith. Alright? Remember folks, Buddhas and Bodhisattvas have nothing to prove. Nhớ như vậy, quý vị nhớ dùm như vậy này. Phật Bồ Tát không cần phải chứng minh gì với quý vị hết. Đừng tưởng Phật Bồ Tát phải chứng minh rồi quý vị có hiệu nghiệm mới tin họ thì còn lâu. Không ai làm cái gì đâu. Number 2, recite the name. Thứ nhì là xưng danh, tức là niệm Phật đó. Okay, so you recite the Buddha's name. Number 3, you bow. Lễ Phật. Okay. Notice bowing is also considered Pure Land, reciting Buddha's name. It's the same. People have this misconception that the Pure Land they recite the Buddha's name. Người ta cứ có cái quan niệm sai lầm rằng là tịnh độ là phải niệm Phật. Tịnh độ đây là lạy Phật. Lạy Phật cũng là tịnh độ. So bowing is also a Pure Land. Or number 4, you praise, you sing praises of the Buddha, hoặc là tán cái đức của Phật. For example, in the morning we did the Amitabha praise, hoặc là buổi sáng mình có tán cái tán A Di Đà Phật. Okay. Or you can praise Medicine Master Buddha. There's a praise for that. Hoặc là có cái bài tán của ngài Dược sư Như Lai. In this recitation handbook we have that as well. Có cái Dược sư Như Lai tán mà công phu khuya. In the morning ceremony we have that. It's on page 102. Rồi trang 102 có cái Dược sư tán. Mình có thể tự mình tán lấy. Mình tự tán tụng đấy. Cái đó là cũng tạo công đức rất là lớn. Okay? This is 102 cái cuốn sách đỏ sao? Get the new one, cái cuốn sách mới ở trên đó là chưa sửa. Cái sách ở dưới. Không, ở dưới. No. Ở dưới đó, cái đỏ ở dưới đó. Mấy cái đó mới sửa, mấy cái mới chưa sửa đó. Mấy cái trên chưa sửa xong. Okay?
So you can you can have, take one, bring it home with you. Okay. Tạng 102. Okay. Page 102, you can take it home and you have lots of dharmas here. There's lots of dharmas. You have to update it. The one you got, Linda, is blue. This one is much thicker. Okay. So there's a praise there. Có cái tán đó là mình thường trước khi mình niệm Phật mình tán Phật. Okay. That's one of the important dharmas that we teach. Okay. So again, you sing praises. Okay. Or you make vows. Hoặc là làm lập nguyện. Okay. Or you offer your body, hoặc là cúng cái thân. Okay. All these are Pure Land Dharma doors. All these are Pure Land practices. 6 cái này là 6 cái đại biểu cho cái pháp tịnh độ đó. Okay. If you talk to most of the monks and nuns out there nowadays, they think of Pure Land is reciting the Buddha's name. They don't understand. Phần lớn mấy thầy mấy cô vẫn cứ hiểu lầm, cứ tưởng là phải niệm Phật mới là tịnh độ. Tịnh độ này là đủ loại cái pháp môn hết, không phải chỉ cần niệm Phật không đâu. That's why in our Dharma assemblies we do ceremonies, we sing praises, we recite the name, we bow, we make vows, and we don't offer our body. The only thing we don't do is offer our body. Cái cần pháp mình làm trong pháp hội mình là cúng thân rồi. You know what that is? Offer body? No. No. Biết cúng thân là gì không? Sư phải biết á. Đừng có lắc đầu. Mình người xuất gia phải biết cái đó. Họ không cần biết thì mình phải biết. Là gì? I asked her, she's a left home person, she should know what offering the body is. What is that? Burn yourself? Or shave your head? Is that? Caress my head. I shave my head, I mean. Cạo đầu là cúng thân chứ có đòi gì nữa. Đó. Mình cúng thân, cúng cuộc đời mình cho Phật pháp. Không cạo đầu ngoài làm đẹp, chứ còn mình cạo đầu mình làm xấu. She says she disagrees. She says I say shaving your head is offering your body. She disagrees. She says respectfully disagrees. She says lots of people shave their head too. She said you live in the temple and you become a left home person. That is considered offering the body, not shaving your head. In other words, she thinks. She proposes that we can be left home people without shaving our head. Nói cách khác, sư cô đề nghị rằng á, là mình có thể cúng thân cho người xuất gia để không cần cạo đầu. Bắt lẽ ngay. She says, she picks back at me. She said, no, you don't need to be a level person. You go to the temple, live in the temple, you're offering your body. That's true. Đó là đúng. Mình bị sư cô đánh trúng đòn. She got me today for the first time in 8 months. 8 tháng rồi. 8 tháng mới quýnh trúng đòn. That's true. You offer your body and you cultivate is offer your body, by the way. Tu là cúng thân. Okay? Because when you cultivate, tại sao tu là cúng thân? Tại sao vậy? Tại sao? Purifying yourself is
offering the body. Mình làm cái thân mình nó thanh tịnh đi, là gọi là cúng. Tu là cái thân mình nó thanh tịnh, nghiệp mình nó thanh tịnh. Cái tam nghiệp là cái miệng, cái thân, và là cái ý mình nó thanh tịnh, là mình cúng thân. Cái đó là cái cúng thân quan trọng nhất. The rest, see, when you purify your three karmas of mouth, mind, and body, okay, that is the highest form of offering of the body. Or you can shave your head and so on, but that's in the externals. Okay. Hoặc người ta cạo đầu, hoặc là người ta làm này làm nọ, để cái đó là nó không có quan trọng. Okay, mình tự làm thanh tịnh. Okay, questions? Okay. 363. Hỏi. Yeah. Nói là thầy nói gì cái mà cái cầu an đó thầy. Cái cầu an là có thể mà mình nói cái đó không biết có mâu thuẫn không nào? Cái cầu tiến cầu an. Mâu thuẫn sao? Mâu thuẫn bây giờ mình nói là mình đi cầu an mà mình cứ làm tầm bậy tầm bạ hoài rồi mình cầu có an. Mình nghĩ nó hơi mâu thuẫn. Không, cái đó nó không có liên quan với nhau, hai cái nó khác nhau. Mình làm bậy là mình làm bậy thôi, còn cầu an là cầu an. Mình làm bậy nó thầy cầu an mình tư con bây giờ đang khổ. Người ta thích làm bậy, sao mình cấm người ta làm bậy được? Sư cô thấy không? Mình cầu an là chuyện mình thôi, chứ còn người ta làm bậy chuyện người ta, sao mình cấm người ta được? Phải thực tế chứ. She says there's some contradiction. She says there is this lengthening life's dharma here. So we do the lengthening life's dharma, but then on one hand, then the other hand, we make boo-boos. We create karma. There's a conflict there. And I said, no, it's no conflict. It's two different things. On one hand, you do the lengthening life ceremony. That's doing something good. On the other hand, that's what we do. We try to do for help you do on your behalf. But on the other hand, you enjoy creating karma. There's nothing that can be done about it. Người ta thích làm bậy, sao mình cấm ta được? Làm bậy thì cái đi kêu thầy cầu an mình đi. Không, cái cầu an nó khác. The meaning of the lengthening life ceremony, cái ý nghĩa cầu an nó khác nha. Và cái pháp cầu an nó hay ở cái chỗ là tại vì cái cầu an là mình giúp người ta khi người ta không làm được, mình giúp cho người ta. See, the lengthening life ceremony is a way to intervene on behalf of those who cannot cultivate, who cannot help themselves. Chẳng hạn như người ta không đủ sức, người ta đang bệnh. Bây giờ tôi nói bây giờ muốn bớt bệnh phải tới tu. Bây giờ bệnh đang nằm liệt giường sao tu được? Thành mình cầu an để giúp người ta gỡ cái đó xong người ta mới có cơ hội tới tu được. Hoặc mình cầu an mình tạo cái phước cho người ta có cái phước để trong tương lai người ta tu được. Chẳng như người thân mình xa quá đâu có tu được như mình được. Thành mình giúp người ta cầu an để người ta có được cái phước, có được cái cơ hội để trong tương lai tu. Còn cái pháp đó, cái pháp mà cái ý nghĩa cái pháp là vậy đó, là mình có cái phương tiện, okay, mình có cơ hội tu để người ta không có cơ hội, thành mình tạo cái cơ hội cho người ta, giúp đỡ người ta không có đủ sức ta tu, mình tạo cơ hội để người ta. Cái ý nghĩa như vậy đó, chứ không phải là thành ra cái pháp nó hay gì đó, tại mấy thầy mấy cô hiểu lầm rồi, thì bây giờ không hiểu được cái dùng của cái pháp nó có cái dùng hết. Okay. I explained to her that the meaning of this long life dharma here is that it's a way for us to help others who cannot help themselves. Okay. In particular, you may want to help yourself.
Okay, but there are times where the people that are important to you, your loved ones, need help, and you cannot help them. And that's when you that's what this Dharma is for. Okay. For example, when you come here and you ask for help, and you seek help, and you receive help, because you have the opportunity to do that. The people who are not here don't have the opportunity. That's what the Dharma is meant to do. Thành ra mình có cơ hội đây, mình tu được thì lúc mình cần giúp đỡ, mình cần tiếp tế thì mình tới mình hỏi thầy, mới hỏi mấy cô được, cầu xin Phật Bồ Tát giúp được. Cho người ta đâu có cơ hội tới đây đâu, hoặc là người ta đâu có biết đâu. Thành ra mình có thể thay thế mặt người ta, mình cầu Phật Bồ Tát, ok, giúp đỡ người ta. Ok, cái pháp ý nghĩa là như vậy đó. Alright. Questions? Yeah. Thì chuyện người ta đâu phải chuyện của mình đâu. Mình đâu có đổi đời người ta đâu. She said, so people commit offenses and they get sick, and then you ask for a lengthening life ceremony, and they get well, and they continue to do create offenses. Or what's the thing? I said, if they want, it's their lives. You can't. It's none of your business. Okay. We need to stop where we are. Người ta chỉ hỏi mình giúp thôi, chứ đâu hỏi mình đổi đời người ta đâu. Thằng phải biết thân biết phận chứ, đâu có bắt làm theo ý mình được. You can go so far. The Dharma is only designed to help, and it's not designed for you to have control over others' lives, so make demands on others' lives. It's their lives, none of our business. You need to learn to respect that. Phải biết tôn trọng cái cuộc đời người ta. Người ta khác mình là chuyện người ta. Không có dễ đâu. Người ta trước hết người ta phải trồng cái phước nữa, trồng cái chủng tử sau mới đủ phước. Không có dễ đâu. Cái pháp nó hay ở chỗ là ta giúp người ta tạo cái chủng tử để sau ngày mới có cơ hội tu. Chứ bây giờ người ta thích làm bậy chịu thôi. Phải trả cái nghiệp đó xong. Because it's not that easy, because all we can do is that it help them plant the seeds and create blessings for them in the future. Right now, they are undergoing their retribution. Okay? Họ đang trả cái nghiệp của họ, mình phải chịu. 363. At that time, the world-honored one said to Ananda, the merit and virtue of the world-honored one, medicine master Vaidurya life Tathagata, which I have just extolled, is the extremely profound practice of all Buddhas. It is difficult to fathom and to comprehend. Do you believe it or not? Lúc ấy, Thế Tôn bảo A Nan rằng, theo như ta đã xưng dương những công đức của Phật Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai, đó là hành xứ rất thầm sâu của chư Phật, khó hiểu thấu được. Vậy ngươi có tin chăng? This section deals with the lack of faith and skepticism. Cái phần này là phần nói về cái lòng nghi, cái lòng đa nghi của chúng sanh. Không được khởi được cái lòng tin nổi. The medicine master Buddha's merit and virtues has 10. Dược sư Như Lai có 10 cái loại công đức khác nhau. When you mention this Dharma door, there are 10 different categories of merit and virtues. Tu cái pháp này có 10 cái loại công đức khác nhau. First of all, the name and title, thứ nhất là cái hồng danh. Second is the past vows, lập nguyện. Number 3, meritorious practices, lập công đức. Number 4, mantra, thứ tư là cái thần chú. Number 5, images, những cái hình tượng của ngài Dược sư.
Number 6, extinguishing evil. Thứ 6, công đức là trừ tà. Number 7, accomplishing good. Thứ 7 là thành tựu cái thiện. Number 8, remove suffering. Thứ 8 là diệt khổ. Number 9, give joy. Thứ 9 là cho cái hỷ. Number 10 is Buddha land. Số 10 là có cái tịnh độ, lưu ly quang tịnh độ. Đây là những công đức mà ngài Dược sư Như Lai đã từng tu ra. These are the merit and virtues from this Dharma door. Extremely profound practices. Cái hành thầm sâu. This refers to the fact that Medicine Master Buddha became a Buddha and created his Buddha land because it's the result of very extremely profound practices. Lý do mà Phật Dược sư Như Lai, Dược sư Lưu Ly Quang Như Lai mà thành Phật được là tại và tạo cái tịnh độ được là tại vì những cái hành của ngài rất là sâu xa. Okay. The principles of they apply to the entire Dharma realm. Những cái giáo lý này là giáo lý nó ở tất cả, nó có hữu hiệu ở tất cả cái pháp giới này. Okay. All the principles that this Dharma door here refers to, this Dharma door expounds, is applicable to everywhere. Okay. Number 2, the vows is to exhaustion of time and space. Cái nguyện là cho tới cùng tận của thời gian với tận không gian luôn. It's endless. Những cái nguyện của ngài nó. What it means is that the vows he made in the past, he still are carrying out those vows. They have not ended just because he became a Buddha. Okay. Are those vows limited to only his Buddha land or his pure land? It's applicable to the entire Dharma realm. Những cái nguyện mà ngài Dược sư Như Lai đã lập rồi, mà tu thành Phật rồi, không có nghĩa là một khi ngài thành Phật là ngài ngừng lại. Unlike where is Randy? Is he having lunch? Okay. Giống như ông nha sĩ, ông tính ông về hưu đó, làm đủ tiền về hưu thôi, nhưng đi làm theo đeo đuổi cái đồ vật chất nữa. So he's thinking retiring and stopping the pursuit of all these material things. So there's an end to this. Okay. Buddhas do not retire. Phật Bồ Tát không bao giờ về hưu ấy đó. Okay. Những cái nguyện ngài làm đó là không phải chỉ nguyện để độ chúng sanh của Phật độ của ngài thôi, hoặc là cái Phật độ của bạn ngài thôi, mà cái độ chúng sanh này tất cả, khắp tất cả cái pháp giới. So his vows are to be carried out everywhere, all in the entire Dharma realm. Number 3, thứ 3, wisdom. The Buddha's wisdom is extremely profound. Cái huệ của Phật, trí huệ Phật rất là sâu xa. They thoroughly penetrates all Dharma sources and depth, all primary principles. Okay. Là cái huệ của Phật là thông đạt hết tất cả những cái triết lý của Phật pháp. Number 4, severing. Thứ 4 là cắt đứt. Extinguishing the 6 course and the sisato, emptying the 8 consciousnesses and 2 attachments. Chặt cái gì? Chặt đứt cái 6 cái thô, 3 cái vi tế, làm không 8 cái thức và 2 cái chấp trước. That's what Buddhas can do. Đây là có Phật mới làm được thôi. Bồ Tát làm không nổi. Bodhisattvas cannot handle this.
Okay. Bodhisattvas cannot extinguish the three subtle. Người Bồ Tát không có trừ được ba cái vi tế. The number 5 practices. The practice of 10 inexhaustible practices. Why is there practice? Hành á, là tu 10 cái hành vô tận. What are these 10 inexhaustible practices? Anyone know? Có ai biết 10 cái hành vô tận là gì không? No one knows. Okay, because you've not been taught yet. Không ai biết, tại chưa giảng cái vị này. These are the universal worthy bodhisattvas 10 practices. Đây là cái hành của ngài Phổ Hiền Bồ Tát. 10 cái hành của ngài Phổ Hiền Bồ Tát. The universal worthy bodhisattvas 10 inexhaustible practices. That's what it's referring to. Cái này là 10 cái hành nguyện của ngài Phổ Hiền Bồ Tát. Mấy người mà tu bên Bồ Tát đạo á, bên Đại thừa là tu mấy cái hành nguyện đó. The Mahayana practitioners are carrying out these 10 inexhaustible practices on the way to Buddhahood. Họ tu mấy cái 10 cái vô tận hạnh của ngài Phổ Hiền thì sẽ thành Phật. Number 6, the position is above the 9 realms. Cái vị của Phật á, là cao hơn 9 cái cõi kia. The 7 are cause for body. Những cái hành mà Phật tu đây là cái hành đó để thành Phật quả, thành Bồ đề. Number 8, fruition is the Buddhahood. Mục tiêu cuối cùng là Phật quả. Number 9, the compassion. Thì 9 là cái đại bi. Eradicate karma, retribution, rescue difficulties and untimely. Cái pháp môn dược sư này á, là trừ cái nghiệp báo, cứu tai khổ và tránh mấy cái bất đắc kỳ tử, chết bất đắc kỳ tử. And Buddhas don't be fooled by something called Medicine Master Buddha Dharmador or One Yin Dharmador or Amitabha's Dharmador. All Buddhas are teaching 84,000 Dharmadors. Đừng có tưởng là Phật Dược Sư Lưu Lai là tu pháp này chỉ là niệm thần chú theo hoặc là niệm ngài hồng danh của ngài Dược Sư Lưu Lai không là đủ đâu. Tất cả chư Phật đều dạy 8.000-4.000 pháp môn khác nhau. If you don't, nếu không dạy 8.000, nếu không dạy 8.000-4.000 pháp môn này, cái đó không phải là đại thừa. If they don't teach 84,000 Dharma doors, it's not Mahayana. Ananda is foremost in erudition. Ngài Ananda là đệ nhất về hiểu kinh, về erudition. Đa văn. Thứ nhất đa văn. Okay. And Ananda is Sanskrit for celebration and joy. Cái Ananda là tiếng Phạn, có nghĩa là khánh hỷ. Khánh là vui mừng, như cái tiệm Đồng Khánh ở Bô Sa đó. Có tiệm Đồng Khánh không? There's a Vietnamese restaurant called Đồng Khánh. It's a known one. So now I understand Khánh is for celebration and hỷ and joy. Because he is born 20 years after the Buddha has left the home life, at the very day that the Buddha became a Buddha, accomplished the way.
Ngài Nanda Đà được sinh 20 năm sau khi mà Phật xuất gia, và đúng ngày sinh đó là ngày Phật thành Phật. And therefore the gods and dragons celebrate and are joyful. Bởi cái tên Khánh Hỷ đó có nghĩa là ngày lúc đó vì Phật, thành ra chư thiên với chư rồng á, là ăn mừng, với là rất là sung sướng, rất là vui vẻ. And Ananda represents one thing. Ngài Ananda đại biểu như vậy này, là đại biểu rằng là mình phải nghe kinh, phải nghe pháp, để có thiệt tâm tin cái mình nghe, thì như vậy thì mình cái lợi ích nó mới thực sự được, mình mới đắc được lợi. You have to learn to hear the Dharma and have faith in what you hear, believe what you're hearing. Okay, because remember, what you're hearing is probably extremely profound practices. Cái mình nghe đó là những cái hành rất thâm sâu, khó mà hiểu lắm. Okay. And therefore you need the faith, bởi vì mình cần cái lòng tín vì vậy đó. Không thể giảng được quý vị hết tất cả được. Phải có nghe pháp, có lòng tin cái pháp được giảng cho quý vị, thì như vậy thì sẽ đạt được cái lợi ích nó thật sự. The Buddha's wisdom is unfathomable. There's no way for us to comprehend the Buddha's wisdom. Không cách nào mình đo được cái huệ của Phật. Cái huệ Phật kinh hoàng. Không thể nào mà nán, không thể mà suy nghĩ ra nó. And they understand something about the real mark. Phật á, cái huệ Phật là cho Phật thấy được á cái thật tướng. What is the real mark? Thật tướng là gì? The ultimate truth. Cái thật tướng là cái sự thật. In other words, what we understand is false. Nói cách khác, cái mình hiểu là không phải sự thật. Okay? You haven't seen the truth yet. Quý vị chưa thấy được sự thật. Quý vị chỉ thấy được cái gì mà quý vị, những người khác, cái xã hội này, cái loài người này cho là sự thật. All you are able, what you got so far, what you understand is only the truth that mankind, or human knowledge, human utmost wisdom, the wisest humans, okay, have agreed as the truth, believe is the truth. But actually, what they see, what they understand is not the truth. It's not the total truth. Cái mà cái loài người này mà hiểu được, mà thấy được là chỉ một phần của sự thật thôi, không phải hoàn toàn sự thật. They only see a part of the truth. They don't see the entire truth. Only the Buddha see the entire truth. Chỉ Phật mới thấy được cái sự thật hoàn toàn thôi. Okay. The Bodhisattvas begin to see the truth. Mấy ngài Bồ Tát bắt đầu thấy được sự thật. Còn mình không thấy được. For us ordinary people, including Arhats, Pratyeka Buddhas, and so on, ngay cái chúng mình nè, phàm phu nè, ngay người A La Hán, Bích Chi Phật, những cái thánh hiền bên nhị thừa đó, không thấy được sự thật. That is why below, until you become a bodhisattva, you have yet to understand the truth. Bởi vậy, trước khi quý vị đạt được cái địa vị của cái Bồ Tát vị, thì quý vị chưa thấy được sự thật.
First round Bodhisattva, cái ngài Bồ Tát mà sơ địa đó mới bắt đầu thấy được sự thật thôi, lần đầu tiên thôi. The first round Bodhisattva sees the truth for the first time in his or her life. Even arhats cannot see the truth. Ngay người A-la-hán cũng thấy được sự thật, không hiểu được sự thật. Thấy cái huệ Phật dễ sợ đó. You see how far we are. How we are from the arhats, and yet the arhats are so far away from the truth itself. Người A-la-hán có trí huệ như vậy đó, vẫn còn xa cái huệ của Phật đến độ như vậy đó. And to get there, muốn thấy được cái sự thật đó hả? How do you get there? Làm sao tới được, nhìn thấy được cái sự thật đó? The Buddhas and Bodhisattvas have to create countless merit and virtues. Muốn tới được cái sự thật đó, muốn tới được cái địa vị đó, Phật Bồ Tát trong quá khứ đã tạo ra vô cùng tận công đức mới thấy được sự thật. Please understand, the Buddhas and Bodhisattvas are not keeping anything from you. Quý vị đừng có hiểu lầm rằng á là Phật Bồ Tát là giấu nghề nha. Okay, they're not hiding anything from you. Phật Bồ Tát không có giấu gì quý vị hết á. Ta nói quý vị chưa hiểu thôi. Just as they tell us and we don't get it. That's all. We don't believe it. We don't get it. Okay? Case in point. Ví dụ cái Buddha, ví dụ đừng nói chuyện mà nói chuyện. Let's not talk about the real mark yet. Đừng nói chuyện thật tướng cái đó. Let's talk about something much lower. Trước khi nói thật tướng, nói cái mình đề cập tới vấn đề chẳng hạn như nó thấp hơn nhiều. Chẳng hạn như là cái ngã là không, là vô ngã. For example, a pretty low level Buddhist wisdom is the thing called no self. You don't get it yet. We tell you there's no self. Quý vị đâu có nói vô ngã, quý vị đâu có tin đâu. Cứ nói với gì là cái ngã không có gì ngã nghe, cái ngã là không nghe, mà đâu có tin đâu. Vẫn nghĩ, vẫn đòi ăn cà lem. You still want to eat ice cream. You still want to go. You still want fame. You still want love. You still are seeking after love. You're seeking after money. Nói cái vị là cái ngã là không rồi mà quý vị đâu có tin đâu. Vẫn đòi này đòi nọ, vẫn đòi tiền, đòi bạc, đòi địa vị, đòi của cải, đòi tình thương, đòi tình yêu. Okay. Đâu có gì đâu. Ngã nó không cần gì phải đòi gì hết đó. Ngã nó không cần gì hết đó. We try to tell you that the self is empty. It doesn't need anything. It doesn't need love. It doesn't need money. It doesn't need anything. And yet you won't listen. Okay? Nói vậy thôi chứ vì nghe thôi, đâu có tin đâu. So you understand the Buddha's and Bodhisattva's dilemma. Bởi vì cái thấy cái công việc của Phật với Bồ Tát nhiều khi nó khó dễ sợ. Nói với quý vị không tin. Okay, so because of that, vì vậy, don't even dream of thinking that by currying favors or kissing up to the Buddha and Bodhisattva they give you special favors. Đừng có nghĩ rằng vọng tưởng rằng là mình tới mình định Phật, định Bồ Tát thì Phật Bồ Tát sẽ cho mình đặc biệt, để cho biệt đãi mình. And in fact, you should be more humble. Ngược lại mình phải biết khiêm tốn. You have to tell yourself your wisdom very narrow, and if you continue to contemplate the Buddha's wisdom, how wide, how vast or limitless it is, then gradually we will unfold our own wisdom, and one day we'll have the same as the Buddhas. Tại vì quý vị mà nhỏ nhan bần tiện vậy, bủn xỉn như vậy, thì quý vị
phải biết khiêm tốn hơn. Mà nói là mình tự nói là mình thiếu trí huệ, cái trí huệ mình nó hẹp hòi dễ sợ lắm. Thành ra mình cứ cần quán cái trí huệ của Phật. Cái trí huệ Phật nó là vô tận. Thì từ từ cái trí huệ mình nó sẽ nới ra, từ ngày cái nới rộng ra, ngày nào đó trí huệ mình cũng giống như trí huệ của Phật. Questions, comments, ai thắc mắc gì không? Oh, she says, so when you hear of this Buddha's wisdom with infinite wisdom here, it seems to be so far away. So how do I get there? Không có dễ đâu, còn xa lắm. I say, yeah, you're right, you're very far from it. Tu thôi. There's no need to false think about it. You just cultivate, and one day you get there. Tu ngày đó mình sẽ tới, còn nếu mình đòi nó xa với gần mình đang vọng tưởng, mình chả có lợi, hoàn toàn không lợi. So I said to you, you all you need to do is cultivate, whether it's far or how close you are. It's only false thinking. It's not helpful to indulge in that. Yes. Well, aren't there billions of Buddhas? Huge numbers of Buddhas? Yes. Can they spare a few thousand to come to the planet Earth and sort of jar us out of our sleep? Okay, fair question. Ông hỏi, không phải có nhiều Phật lắm hả? Có nhiều Phật nha. Không phải có cả tỷ, ức triệu Phật. It's not billions, it's trillions, gazillions, and quadrillions, and you name it. And, you know, there's a Buddha as many as uncountable number of Ganges sands. Phật có nhiều, còn nhiều hơn là cái cát sông Hằng nữa. Nhiều như vậy. That's how many Buddhas are. Okay, so it's true. Ông hỏi nếu nhiều Phật như vậy tại sao không thể gửi 1.000 Phật tới để mà cứu cho chúng mình cho nó xong rồi. Làm sao trả lời bây giờ? How do you answer that? Hỏi ớt. It's a tough one. Trả lời sao? Trả lời đi. She's going to give you an answer now. Nghe không được, nó nghe không vô sao? She says she rejects that. She objects to that because if you don't cultivate, how you become Buddhas? The wisdom there is that you cannot become a Buddha unless you cultivate. Nó đúng. Còn tí trí huệ đâu á, hình như mấy này tháng tới học có đầu huệ nó phát ra đó nghe. Because the fact of the matter is that Buddhas cannot cultivate for you. Chứ thật là Phật đâu có tu cho mình được. Nếu Phật tu cho mình được, Phật làm rồi, Phật đợi mình hỏi. Think about it, text. Because you lazy bums, mấy cái đứa mà nó lười như mấy cái lão già này. You lazy bums, you expect the world to, the Buddhas and Bodhisattvas to do everything for you. Okay? If they could, they would have done it already. Chứ thật á, Phật Bồ Tát á, khờ lắm. That's how nice they are. If they could, they would have done it already. Chứ thật á, Phật Bồ Tát á, rất là từ bi. Nếu mà tu cho mình được á, là đã tu rồi chứ đâu cần đợi mình hỏi. They would have done it before we even have to ask. Don't you think so? Cái vị em nghĩ sao? Mới gọi là Phật Bồ Tát.
You see, this is the difference between us and them. For us, we expect, we expect the country to take care of us. We expect the soldiers to die for us. We expect our parents to feed us. Or we expect our children to take care of us when we're old. Okay? We expect our neighbors to be nice to us. Okay? We expect people things from other people. Okay? Mình á, người thường, người phàm phu mình á, là nó khác Phật Bồ Tát vậy đó. Mình ở đây mình cứ mong mỏi là cha mẹ nuôi cho mình, vợ mình nấu ăn cho mình, con rồi lúc mình già thì con nó nuôi cho mình, nó đưa tiền cho mình xài. Người phàm phu mình chỉ muốn đòi người ta, đòi thôi. Phật Bồ Tát không có như vậy. Phật Bồ Tát là không đòi đã làm rồi. In contrast, the Buddhas and Bodhisattvas are just the opposite of we are. They even do it for us before you even think about it. You even think of asking for it. Phật Bồ Tát là tự phát tâm đã làm cho mình thôi, trước khi mình hỏi họ nữa, họ đã làm cho mình rồi. And yet there's one thing they can't do is cultivate for us. Con cái mà họ làm được, họ tu không được cho mình thôi. Không cách nào họ tu cho mình được hết. There's no way for them to cultivate for us. So if you send 1,000 Buddhas, vì họ tu mình như được, nếu gửi 1.000 Phật tới, what good does it do? Nói 1.000 Phật tới đây lợi được cái gì? I give you the analogy. I imagine they're pretty good teachers. If the guy, I give you the analogy. Okay? What good is there for you to have 1,000 cook today to cook lunch for you? Chẳng như, ví dụ như, nếu như ngày hôm nay mình đem 1.000 vị đầu bếp tới đây mà nấu ăn cho mình ở chùa này á, có lợi gì cho mình? You can eat so much. That's it. Whether 1,000 people cook for you, one person cook for you, there's no difference. There's so much you can eat. Một vị đầu bếp hoặc là có 1.000 vị đầu bếp, mình không ăn được chừng đó thôi, mình không ăn hơn được nữa. Ăn hơn bị bệnh là mình chết. We eat too much, we die. Yeah, it would be a waste if we had all these Buddhists here. It wouldn't. There's so much we can absorb. Sức mình cái chừng đó thôi, đâu ăn được hơn đâu. Okay. And that's our limitation. There's so much we can absorb. Cái sức mình nó có hạn. And that's what is the concept in Mahayana. Đó là một cái quan niệm về pháp đại thừa đó. Mahayana is a concept called Dharma vessel. Đại thừa nó có cái quan niệm gọi là cái pháp khí. You know what that is? Có ai biết cái pháp khí là gì không? Hey, Mr. Engineer, wake up. You know what Dharma vessel is? People. Huh? People. Huh? People. People? What's people? Vessel. Why are people Dharma vessel? Well, we can absorb a certain amount of Dharma, carry it around with us. Close. Okay. Biết pháp khí là gì không? What it is, guys, is that when the Dharma is transmitted to you, có nghĩa là khi mà pháp được truyền cho quý vị đó, okay, thì pháp chỉ truyền tới cái sức của quý vị có thể chứa nổi thôi, có thể thọ được thôi. The Dharma can only be transmitted to you as much as you can receive it. Whatever you can receive is then you are able to retain it. Cái mình thọ được là cái mình có thể giữ được. Vậy mới gọi là pháp khí. Mình chỉ chứa được chừng đó thôi, không chứa hơn được nữa. Okay? So all of us can contain so much dharmas. If you explain more, it overflows. Truyền cái gì nhiều pháp hơn, nó trào ra giữ không được. Nó cũng vậy thôi. Giống như ăn, it's just the same as eating. You can eat so much. Then your stomach, you get full, that's it. Ăn khi mà no rồi, ăn thêm đâu có được nữa. Nhét vào cũng vậy thôi. Nhét vào thành, không phải ăn nó thành tra tấn. So you keep on feeding you after you become full, it's no longer eating, it becomes torture. Or punishment. Okay? Yeah. Chứ nó là 1.000 Phật. Chứ là Hòa Thượng Tiên Hóa nó làm gì Bồ Tát. Mà ở trước mặt mình còn không biết, có người ta còn chửi ông ở trước mặt nữa. Yeah.
We say even don't never mind about Buddhas. You can talk about Master Hsuan Hua. He's a great bodhisattva, and people look at him and they still scold and slander him and badmouth him. So never, you don't even need Buddhas. Even that's how we treat bodhisattvas. Thấy Bồ Tát tới mình đã đối xử Bồ Tát như vậy, mà đòi Phật tới không biết mà đối xử Phật nó tệ chừng nào nữa. See how many more offenses we can create when the Buddhas arrive. 370. Ananda said, "Great virtuous, well-honored one, I have absolutely no doubts regarding the sutra spoken by the Tathagata. Why? Because all Buddhas, karmas of body, speech and mind are pure. Well-honored one, the sun and moon could fall. Wonderfully high, the king of mountains could be toppled or shaken. But the words of the Buddhas never change." A Nan bạch Phật, Đại Đức Thế Tôn, đối với khế kinh của Như Lai nói, con sanh tâm, con Okay, I have a typo I need to fix because otherwise I create offenses. Xin lỗi quý vị, phải sửa cái này chân thôi tạo còn không. Okay. All those changes on me. Why am I'm not getting this Vietnamese thing here? Okay, Vietnamese. Okay. Mm-hmm. Oh well, close enough. Đối với khế kinh của Như Lai nói, con không sanh tâm nghi hoặc. Tại sao? Vì nhất thiết Như Lai thân khẩu ý nghiệp đều thanh tịnh. Vậy tức Thế Tôn, mặt trời mặt trăng có thể làm rơi xuống, vua núi diều cao có thể bị nghiêng động, nghiêng động, nhưng lời nói của chư Phật không bao giờ đổi được. I have another typo here. Excuse me, I need to fix this. Nghiêng động. Okay. We're on slide 373. The sutras actually is a short of two Chinese words. Khế kinh has a context of accord. Khế kinh sutras carries a connotation of according. Cái kinh đó, nó có cái nghĩa là phải accord. Accord tiếng Tàu là gì ha? Hả? Accord. What's accord? Somehow my mind is drawing a blank on accord. Xuế dệ.
tùy duyên. Tùy duyên. Okay, sở duyên. Meaning that you need to tally with the principles, okay, above. Cái khế kinh, the sutra is really mean tallying, has a tallying context. Cái chữ khế có nghĩa là mình phải khế hợp. Okay? Khế hợp ở trên mình là khế hợp với cái sự thật. Cái định cái giáo lý. Okay? Cái sự thật nó diễn tả về cái thực tánh. So above you need to tally with the above us, the principles that describe the true substance. Okay? And below, you need to tally with the living being's potential. Và dưới, ở trên đó, là mình phải khế hợp với là cái giáo lý. Dưới mình phải hợp với là cái căn cơ của người nghe. You need to tally with the potential, with the people who are able to receive it. That same the idea, the concept of the Dharma vessel again. Đó là cái hồi nãy tôi nói về cái quan niệm về cái pháp khí đó. Phải đủ người ta đủ sức phải giảng cái pháp người ta có thể thọ nhận được. You need the sutras are designed to explain the principles that living beings can absorb. Hey, how's your sugar level, by the way? Fair. Is it better than last week? It's better than last week, yeah. It was like danger level last week. What was the danger level last week, by the way? Because I ate the Big Chuni's lovely food. Huh? Because I ate the lovely food that Big Chuni gave me last week. Yeah, but what was your sugar level? Do you know? It was 275. Oh, it's nothing. It's nothing, Yeah, it's nothing. My brother, I have a diabetic brother. He's like goes like 500. Yeah, well, he's lucky he doesn't die. 500 is like coma level. Yeah, but you know, he goes from 500 to 50. Right. That's how he fluctuates. Anyway, so when you accord below with the living being's potential, it's called the wonderful function of the sutras. Cái đó gọi là cái diệu dụng của cái kinh. Alright? Karmas. Keep on hearing about this, nghe chữ nghiệp hoài. Karmas has a connotation of movement and action. Có cái ý nghĩa trong cái động tác. Okay. And the body and mouth and mind of karma, of Buddhas, okay. Ba cái nghiệp của Phật đó, nghiệp thân, nghiệp khẩu, nghiệp ý của Phật đó, they all pure. Những cái nghiệp của Phật á, tam nghiệp của Phật á, đều là thanh tịnh hết và không bao giờ thay đổi. They never change. Meaning, whatever they say is the truth. Bất cứ cái gì mà Phật làm, Phật nói, Phật nghĩ đều là thật hết. Okay. And just because, and therefore, if you hear, when you hear about these sutras on the Buddha's teaching, những cái gì Phật dạy đó, okay, we should start with faith and accept it. Là mình những cái gì nghe được lời Phật, nghe những Phật dạy thì phải biết, phải bắt đầu bằng cách là có lòng tin và thọ nhận đó. Alright. 375. 375. We're honored one. There are sentient beings deficient in faith who hear about the extremely profound practices of Buddhas and think to themselves, how could one obtain such supreme merit and virtue and supreme merit and benefit merely by reciting the name of a single Buddha? Medicine Master by Durya Tathagata. Due to this lack of faith, they give rise to slander. During a long night, they lose great benefit and joy and fall into the evil destinies where they wander ceaselessly. Bạch Đức Thế Tôn, có những chúng sanh nào tiến căn công đầy đủ, nghe nói đến những công hạnh sâu xa của chư Phật thì nghĩ rằng làm sao chỉ niệm danh hiệu Mục Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai mà được nhiều công đức thắng lợi
thắng lợi ngần ấy. Vì sự không tin đó trở sanh lòng hủy bán, nên họ phải mất nhiều điều lợi ích, mãi ở trong cảnh đêm dài tăm tối, đọa trong các ác thú và lưu chuyển không cùng. Đa nghi, skepticism. Okay. This is a mistake. Cái đa nghi không tin đó là một cái lỗi lầm rất tai hại. Okay. There is a mistake that, especially of those who consider themselves to be smart or scientific. Những cái người mà chẳng hạn họ có một cái loại người mà họ nghĩ là họ thông minh lắm, hoặc họ nghĩ là họ là khoa học gia. I happen to have a disciple who calls themselves scientists. Tôi có một cái người đệ tử nó tự cho nó là khoa học gia. Thành ra cái lòng tin nó bị hạn chế, nó không tin. Why do you go down this far? And the sad thing about that is that he needs to see things, feel things before he believes. Mấy cái người mà nó nghèo nàn những đồ, họ phải thấy trước mắt, họ phải trơ được, họ phải nghe được, họ phải ngửi được, họ mới tin được. Okay. Nó nghèo nàn những đồ như vậy, nó gặp biết bao nhiêu cảm ứng cho nó rồi, cho gia đình nó rồi, cho người thân thuộc nó rồi, vẫn không tin. Seen so many responses, so many miracles, and yet still cannot bring forth a mind of faith. And that's called arrogance. Cái đó là tự cao, cái đó là quá ngạo. Okay. There's here ở chỗ này the skepticism is that how can you recite the Buddha's name can eradicate whether you believe or not, when we recite the Buddha's name, you can eradicate obstructions. Mình niệm Phật thì diệt trừ được mấy cái chướng ngại. You practice the good mind and can destroy the 100 evils. Khi mà tu cái tâm thiền á, thì mình có thể diệt được 100 cái loại ác. Just like a small piece of vajra can destroy a mountain, a huge mountain. Giống như một cái miếng kim cang nhỏ xíu rồi cũng có thể làm bể một cái dãy núi. In Mahayana, there are 3 kinds of evil men. Bên cái Đại thừa có ba cái loại ác nhân. The Chantika, những cái người mà không có tin, hoàn toàn không tin Phật. Okay. Number 2, those who slander sutras. Thứ nhì, những người mà phỉ báng kinh điển. Number 3, the 4 unrepentable offenses. Cái thứ ba là bốn cái tội cắt cổ. Okay. Của người xuất gia, người tỳ kheo có 4 cái tội cắt cổ. Chẳng hạn như một cái tội cắt cổ. One example of the bhikshus or bhikshuni unrepentable offense is what? No, that's you, not for us.
No, that's for you, the regular people. Why am I doing asking you about my precept? Cô trả lời tôi ủa tôi là người xuất gia mà hỏi người tại gia những cái giới người xuất gia làm gì mà nó cũng cố gắng trả lời. Mình cười. Tôi cũng ngẩn tôi ngồi tôi nghe nhé. You see how, I was curious too. I said, see how much does he know about left home precepts? Let me see what he has to offer. Một cái giới người xuất gia tỳ kheo ni, chẳng hạn như dám nói những cái chuyện không thấy mà dám nói thấy. Không có thần thông dám nói mình có thần thông chẳng hạn. For example, we don't have any spiritual powers and claim we are able to help those things. Let's say we are able to see this so and so, and như không thấy mà dám nói thấy, không biết mà dám nói biết. Cái đó là thuộc các cổ đó. It means that we are no longer platform people, we're just like a lay person. Tội các cổ đó, phạm cái tội đó là giống người gia. Even though we wear precept sashes, we're no different from regular people. Mặc dù mặc người xuất gia, cái tướng người xuất gia nhưng đều phạm cái tội đó rồi, giống như người tại gia. Đối với Phật pháp không khác như người tại gia. Phật dữ lắm, Phật cái chuyện nó rõ ràng dễ sợ. Unrepentable, 4 cái giới mà không cái giới các cổ này á, là phạm không cách nào mà gỡ được. Okay. All right. (379) The Buddha told Ananda, if those sentient beings hear the name of the Honored One, Medicine Master of Dear Light, the Tathagata, and sincerely receive and uphold it without any doubts, they cannot possibly fall into the evil destinies. Phật bảo ông A Nan, những chúng hữu tình ấy để nghe danh hiệu của Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai, chí tâm thọ trì, không sanh lòng nghi hoặc mà đọa vào ác thú thì không thể được. That's what it takes. Okay? You should not have any doubt. Đừng có chuyện nghi hoặc. Okay? The Buddha is not trying to fool you. Phật với Bồ Tát không có bịp quý vị đâu. Tôi thì có thể bịp quý vị chứ còn Bồ Tát không có bịp đâu. I may try to pull your legs every now and then, but Buddhas and Bodhisattvas don't do that, because you don't need to doubt the words of the Buddhas. Thành ra không cần phải nghi những cái lời của Phật dạy, những lời Bồ Tát dạy. Okay. The three kinds of doubts, có 3 cái loại nghi mà có thể mà thường người ta có. First of all, you have doubt that you yourself cannot fathom the principles. Cái nghi đầu tiên hết á là không tin mình có đủ sức để mà hiểu được cái pháp lý. Okay. Number 2, the teacher can teach. Hoặc thứ nhì là nghĩ là người thầy không có đủ sức dạy mình. Sounds familiar? Anyone have that problem? Huh? Teacher can't teach you? What? You don't think it's a common thing? I don't understand what the problem is. What the problem? What? Because the teacher can teach you and say, "What's your problem? Do you have a problem that the teacher can teach you?" I don't understand. It's not wrong. But that's what happens to most people. You go to colleges and you don't think the teachers can teach you. Oh, I see. Okay? Or you look at a monk and I don't think he can teach me. He's not that wise. He's not that impressive. He's not that well educated. He's from Sri Lanka. What do they know about the world? It's not that easy. This is a very common problem with most people. No faith in a teacher. Cái chuyện mà không tin thầy là chuyện rất thông thường nha.
Vì thường ai cũng nghĩ là người này có được. Because what happens is most people look at the person, not a teacher, they only saw flaws in him or her. Lý do mình không tin được người thầy là tại sao? Tại mình nhìn thầy với cô hay là người thầy đó, mình nhìn thấy toàn cái gì sơ hở người ta không à. Okay. Number 3, you have doubt because you don't believe that the Dharma can liberate you, can provide you liberation. Cái phần thứ ba, cái nghi hoặc của mình là không nghĩ rằng Pháp có thể đem cái giải thoát cho quý vị được. What's the problem here? Khó khăn ở chỗ nào? You're not asking to be liberated. Cái khó khăn nhất mà quý vị có là quý vị không nghĩ quý vị cần phải giải thoát, cần được giải thoát. Đợi Bác, đợi Hồ Chí Minh tới giải thoát cái vị thôi, chứ còn quý vị không thể nào mà tự mình giải thoát đấy. Không cần. Người Việt Nam á, phải nhờ Bác tới giải thoát thôi, chứ còn. Or, you know, the biggest problem here in the skepticism is that is about this liberation business here. If you are Chinese, you expect Mao Zedong and Hu Jintao to liberate you, okay? But you don't need liberation. Isn't that right? You Chinese people. No? I'm being facetious. I'm saying that in general, people don't see a need to liberate it. Tôi đùa cái gì thôi, sự thật là cái vị đâu có nghĩ cái vị phải cần được giải thoát đâu. Cái khó khăn nhất của mình là nó. You're perfectly happy. Cái vị thấy cái vị sung sướng mà. Isn't that right? Anyone unhappy? Có ai bất hạnh, không có thí hạnh phúc không? See? You don't count. Hả? Có ai thấy không hạnh phúc không? Anh thấy sướng, sao mà đòi hạnh phúc, đòi giải thoát cái gì? Hả? What are you talking about? Liberation. I'm so happy. Are you crazy? I don't need liberation. That's what you tell yourself. Who needs liberation? Ai cần được giải thoát? Huh? Yeah, I do. You cheated. But normally you don't think like that. Thông thường mình đâu có nghĩ mình cần giải thoát, đúng không? You don't walk around and say, hey, I need to liberate it. Do you? Quý vị đâu phải đi đâu rồi cũng nói là cái tâm khi nào cũng nghĩ là mình cần được giải thoát, tôi cần phải được giải thoát. Có ai nghĩ như vậy không? Most of the time you don't. Only when you show up here and you listen to me after a while, say, oh, I need to be liberated. Tại quý vị lỡ dàn tới chùa rồi, nghe tôi giảng pháp nhưng sau 5 phút, nhớ mình phải cần được giải thoát nha. Because I remind you need to be liberated. Otherwise, you don't normally think about liberation. Let's face it. Isn't that true? Đồng ý không? Yes. I think about liberation sometimes, about I liberate from hungriness. I don't get hungry. No, that's a small liberation. What we talk about liberation is from the ultimate suffering, all sufferings. Hunger is only a temporary suffering. Ông này ông chọc tôi, ông nói là con phải con được giải thoát về cái cơn đói con. Ông nói không, cái này không kể. Cái giải thoát này giải thoát về tất cả những cái khổ của mình, chứ còn cái cơn đói là cái nó tạm bợ, nó không nhầm, nó ít, nó nhỏ quá. We talking about big time liberation, okay? Liberation from all sufferings. Cái giải thoát gì? Giải thoát cho tất cả cái khổ của mình đó mới gọi là giải thoát. Còn mà giải thoát mà để quý vị để mà quý vị có tiền thì mình mua chiếc xe, mở cái chùa đó đâu phải là giải thoát. If you think liberation as getting money to buy yourself a car or a big palace, a big mansion, that's not liberation. Okay?
all suffering cease. Tất cả những cái khổ quý vị đó ngừng hết. There's no more suffering. That is liberation. That's true liberation. Cái giải thoát thực sự mà chính đáng nhất là không còn cái khổ nữa mới gọi là giải thoát. Còn giải thoát để mà vẫn còn cái khổ đâu phải là giải thoát. You see? Precisely. You don't see yourself suffering. Lý do quý vị không cần giải thoát, quý vị không thấy khổ. Maybe you see yourself hungry when comes noon time or dinner time. Quý vị có thể thấy khổ lúc mà gần giờ trưa với giờ ăn tối thì có thể hơi khổ, thấy đói tí. Nhưng còn ngoài giờ đó thấy sung sướng thấy mồ. The rest of the time you're so happy. Isn't that right, Hữu? No. Not for him. Are you unhappy? Who makes you so unhappy? You ask Không phải ngứa là có hạnh phúc mà. Có đau khổ có hạnh phúc mà. Vợ bà nói là không, ông không có hạnh phúc đâu. Thì tôi hỏi ai nào mà muốn bất hạnh phúc, ông hỏi bà. She tells him everything. That's what he needs. Okay. So how do you stop all the suffering? Giải thoát thôi là ngừng hết khổ. Nói rồi vẫn chưa hiểu. Xí. Khổ thiệt. He said, how do you end suffering? I said, you just obtain liberation. So I said, there's so much suffering. I just explained to you, and you still don't get it. You see how much suffering I have? Thì kiếm cách giải thoát thôi. Thứ nhất là it's not a good question. Cái câu hỏi này nó không có lý. Don't tell me about suffering, about the ending suffering. Đừng có nói tôi về chuyện mà diệt khổ nha. Tôi không tin chuyện đó. I don't believe that. You have to tell me which suffering you want to eliminate. Tôi phải nói rõ cho tôi là muốn diệt cái khổ nào. Chứ nói diệt khổ là tôi thấy người này khổ nhiều quá, không có thời giờ nói hết. Because when you ask me to end your suffering, I look at you and say, I don't have enough time. Okay, so she says, instead of using me as an example, let's me use Jimmy again. Because when he said, I'm suffering because I'm hungry, so how do I stop it? You eat, ăn. Nói gì nữa? What else you want? Huh? Chứ bây giờ cô đồng ý. So then she says, so I eat and I get full and then I get hungry again. It doesn't stop my suffering. So I asked her, what do you propose to do? Vậy sư cô muốn làm gì bây giờ? Tôi đói thì tôi ăn cái này nhé. Hả? Chứ có đói gì nữa? Hả? Có ý kiến hay không? I asked her, when I'm hungry I eat. You have any better idea than that? More suffering. Yeah? Yeah. Cross your legs. Cross your legs? What if I can't cross my legs? What if people can't cross their legs? Let's say I don't have any legs. I'm an amputee. How do I end my suffering? Có người nói là bây giờ tôi tréo chân lại. Thay vì mình ăn tôi tréo chân lại. Tôi nói đâu phải ai có chân để mà tréo đâu. Chào như cái tôi cụt chân sao tôi tréo chân bây giờ? Isn't there something for me? Không có cái pháp gì chứ cho tôi được hả? Huh? You can go to sleep and you forget about eating.
You won't get hungry when you're asleep. Huh? What if you have no legs? Okay, what if you can't sleep? Let's say you're on drugs. You can't sleep. Just take more drugs and you'll be fine. See the problem? See you substituting one problem for another. That's all you do. Mình chỉ đổi một cái vấn đề khác, đổi khổ lấy khổ khác thôi, đâu có diệt khổ đâu. So what do you do then? Huh? What do you do now? There must be some kind of potion, number 9, number 10 or something you can buy and end your suffering. Có thể mua cái là thuốc nào, uống một liều thuốc số 9, số 10 uống một cái nó hết khổ. Mua được không? Is it possible? So how do you end suffering? Sao ngừng khổ bây giờ? Tại vì mình khổ mình mới tu. Giống là tu làm sao mà như Đức Phật với Bồ Tát vậy đó. Hỏi ăn, hỏi gì hết. Bây giờ phải gáp đi tìm này. Bây giờ tìm. That's right. You see how wise these people are getting. Cái người càng ngày càng phát cái huệ đó. Đúng. Thứ nhất là mình phải thấy khổ cái đã. Mà cách duy nhất mình diệt khổ là mình phải tu thôi. Là sao vậy? Tại mình thấy rằng là nếu mình tu ngày đó mình thành Phật Bồ Tát. Phật Bồ Tát đâu cần ăn đâu, đâu ăn đâu uống đâu, vẫn sung sướng như thôi. Bây giờ mình kẹt thôi chứ còn trong tương lai mình sẽ như Phật Bồ Tát, đúng không? Nếu mà tiếp tục đi cái đường như bây giờ mình phải tiếp tục khổ như thôi. Đi đường Phật Bồ Tát ngày đó mình sẽ như họ, mình sẽ hết khổ. Cái đó là cái trí huệ đó, cái đó là sự thật đó. You get it? Because first of all, you have to realize that there's a suffering that you need to end. Don't tell me about all kinds of suffering. Give me one suffering that really bothers you. For Jimmy, it's hunger. Okay? For others, it's different. But you need to look at that and say, okay, this really bothers the heck out of me. How do I end this? Because you can't say suffering is some abstract perspective. It's nonsense. What really bothers you? Tell me. Okay? Because suffering is too abstract. Đừng nói chuyện khổ với tôi nghe. Phải nói rõ ràng cái khổ nào đó mới nói chuyện được. Chứ con đừng nói tôi khổ, con khổ thầy. Thì thầy với con thì cũng khổ, chứ con thì cũng khổ hơn con. Đừng có than phiền với thầy. Because you come to me and you say, Master, I'm suffering so much. I say, yeah, me too. I'm actually, I suffer more than you do. So don't tell me about your suffering. I don't think so. Are you kidding me? Okay? You need to be precise. You need to tell me what is that you're suffering. Okay? What is it really bothers you? For someone, it's the sun. The 2-year-old drives you nuts, drives you up the wall. I say, there's nothing I can do. There's nothing I can tell this boy here. Okay? Người khổ là cái khổ tâm dạy đứa con 2 tuổi không được. Nói gì nó không nghe. Nói gì nó cũng cãi ngược lại hết biểu nó ngồi bên tay phải, nó đứng dậy nó đi. Biểu nó nằm xuống thì nó đòi ăn, nó đòi đi chơi. Okay? Không dạy được gì hết á. So it's really suffering, right? You need to look at that. Okay? So what I do? I showed her how to teach. She tells me, he won't listen to reason. I can't tell him anything. So one day I sat him down. Có một ngày đó cái nó chơi với tôi. Cái nó lấy cái tục nó thọc vào cái máy điện tử của tôi. Okay. He took a screwdriver and stick it in my computer. I said, you're making me suffer. Okay. Don't do that, boy. Tôi thấy nó, tôi hầm nó ngay. Rồi tôi quýnh. So I talked to him and I said, why are you doing this? The boy says, I'm fixing your computer. Nó nói, con đang sửa cái máy cái điện tín của thầy. I said, I don't need you to help me fix my computer. Thầy không cần con giúp.
But I need to fix it. I said, please, don't do that. Mình nói thôi này, đừng có sửa máy, đừng có đụng máy thầy nha. Đừng có đụng, tại mình sợ nó thọc cái tụt nê vít vào trong á. Đụng điện, nó giật một cái là mình nó bữa trưa đó mình ăn con gọi là người thui, không phải bê thui mà gọi là con nít thui. I was afraid that he would stick his screwdriver into the computer and he get short-circuited. And that day for lunch, we have him as barbecue. Okay? So I said, please don't do that. I said, no, I need to fix it. Something is wrong here. Nhất định nó đòi sửa được, nó cái chỗ này phải vặn cái chỗ này thầy. Nó please don't, please don't. Mình năn nỉ nó. Vì sao? Năn nỉ nó nghe. Nó lại vậy đó. Người ta nói mẹ nó nghe, mình năn nỉ nó nghe. Right in front of his mother, I begged him. I said, please don't do it for me. And he wouldn't do it in front of his own mother. You see, when you know how to beg the children, they listen to you. Huh? What's so difficult about it? I demonstrated to you that day. All you have to do is beg him, and he stops. Thấy không? Tôi chứng minh cho mẹ nó thấy rằng mình chỉ cần lạy, năn nỉ nó, con nít nó nghe lời ngay lập tức. Đừng có dạy nó. Don't try to teach him. Just beg him. Okay? And then you know what happened? It doesn't end there. Quý vị nghĩ vậy là xong hả? Không có đâu. Nó lấy tụi cái nó qua nó gỡ cái bàn computer. So he took the screwdriver and goes around the corner and then starts unscrewing the computer table. Immediately. I mean, so like from the computer, he goes around and then unscrews the computer table. He said, what are you doing? Nó hỏi, quay bên trái mình nó đang gỡ tháo cái máy điện thoại, xong đi xung quanh mình, nó qua trước mặt mình, nó gỡ cái bàn computer mình. Nó hỏi nó, mày làm gì vậy? So what are you doing? I'm fixing your computer table. Nó cầm cái computer ra, con đang sửa cái bàn computer cho thầy. Sao dạy nó bây giờ? Huh? No wonder the parents go berserk over this boy. He would not listen. He does what he pleases. Okay? Con nít nó như vậy, nó muốn làm như làm thôi, không nói lý do nha. You know what I did? What did I do? You still remember how I taught him? You rubbed his head. Huh? You rubbed his head. What? You rubbed his head. No. That's a different dharma. I talk reason with him. Lý luận với nó. You know why I said? You weren't paying attention. I taught you how to teach him reasoning. I said, boy. Well, I didn't say boy, but hey. Okay? If you mess with that table and the table goes bad, they blame you for it. Mà nói nó, này, con mà tiếp tục vặn cái bàn này nó hư, người ta sẽ trách con là làm hư cái bàn. He stopped immediately. Nó ngừng ngay lập tức, nó đi, nó thảy cái thùng nó đi chỗ khác nó chơi. He stopped immediately. He listened to reason immediately. He got it immediately and left, and wouldn't play with a screwdriver anymore. Tưởng nó không hiểu hả? You think he doesn't understand? Who says he does not understand? Có ai nghĩ nó không 2 tuổi nó không hiểu chứ? Huh? Who says he does not understand a thing? You're wrong. He didn't understand a thing. He didn't get it. He does not understand blaming. The blame word is not something he understands. Dùng cái chữ trách làm sao con nít nó hiểu được? Khi lầm hết rồi. Nó không hiểu một tiếng nào hết á. Điều nó, tại mình nói đó, mày phải hiểu cái này, nó con hiểu chứ. Nó bỏ nó đi, nó không làm nữa. Tại nó biết cái gì, nó chỉ cần hiểu rằng nó làm như vậy là sai thôi. Nhưng chỉ cần hiểu chừng nó là đủ rồi. Là nó bỏ. Nó không làm bậy nữa. All he has to understand, he has to convince that he does not want to be wrong. That's all he cares about. That's how he dropped the screwdriver. That's the part he understands. The blaming he does not get.
See what I mean? Thầy hồi nãy tôi nói không? Phải dạy cái pháp á, phải dạy cái pháp vừa đủ cho nó hiểu thôi, không dạy hơn được nữa. All he understands, he does not want to be wrong. That's all. That's how he drops the screwdriver. That's what he gets. That's what you can teach him. Nó hiểu được chuyện đó. So don't tell me you can't teach him anything. You can teach him a lot of things. He understands. He wants to understand. Okay? Khổ, quý vị cha mẹ mà không biết dạy con, tôi thấy khổ dễ sợ. I see you parents, you don't know how to teach your children. I don't know how you make it. Cha mẹ không biết dạy con, không biết làm sao cái vị mà có thể thành công được. Tôi vò đầu hoài không nghĩ ra. You get it, huh, Janice? You can teach some reason. Now. I just have to think about all the reasons to teach him. He can differentiate between right and wrong. But he can already. Bây giờ nó biết sai, quỷ biết sai nè, quỷ sai với trúng. Đừng tưởng nó không biết đâu, nó biết được. Chỉ cần dạy nó cái, all you have to do is stay on the concept of right and wrong that he wants to understand. Nó muốn biết cái sai, nó muốn biết cái trúng. That's what he wants to know. That's what he wants to learn. Yeah, thắc mắc gì? Dạ, con nghĩ như đứa con mà mà cha mẹ dạy không được đó, là lý do tại thấy cha mẹ có mình nói là cưng nó, cho nên nó mới vậy, chứ nếu mà đứa bé nó đưa cho người khác giữ là nó nhờ. Tại con đã từng giữ biết luôn biết. Ai nó ỷ lại là nó muốn cái gì nó cho nó cái đó. Không được, con nó khóc cũng hay dỗ nó, nhưng mà đưa cho người khác qua người khác. Cái đó đúng, tại vì có 3 người tất cả, nhà nó có 3 4 người tất cả, 3 người nào cũng dành hết, thành nó đúng. She says she's spoiled because he's the attention, the center of attention. That's true. Okay. He's not my center of attention. That's why he listens to me. Nó không phải là cái trung tâm của cái trung tâm của tôi, thành tôi nói gì nó nghe. Okay. Anything else? Okay. So going back to the thing. Okay. You have to be specific. What is that really bothering you right now? You have to be specific. You can't say I'm suffering, I'm miserable. That's baloney. What is that bothers you right now? Okay? Until you can talk about it, until you can be specific about it, you can't prescribe a solution for it. Okay? You don't see it, it's nothing to be done. Nếu quý vị không thấy được cái khổ mà cái khổ nó rõ ràng như vậy, thì không cách nào mà tu được hết, không cách nào mà được giải thoát hết. Không có khổ sẽ cần giải thoát làm cái gì? You don't need liberation from your happiness. Okay. As you progress, khi quý vị càng tu á, cái giải thoát nó càng ngày nó càng đổi dạng. Liberation changes form. Okay. All right. $383. Oh, by the way, nhắc lại quý vị. It says here, during a long night, they lose great benefit and joy and fall into evil destinies where they wander ceaselessly. Hồi nãy đó, cái phần này quan trọng. Vì không có lòng tin đó, nên trở sanh lòng hủy bán nên rất nhiều điều lợi ích mãi trong cảnh đêm dài tăm tối.
đọa trong các ác thú và lưu chuyển không ngừng. This refers to, cái này nói về phần gì? What does it refer to? Lack of faith, dream a long night, lose great benefit, fall into evil destinies where they want to see you sleep. Okay? Revolution, we revolve in the wheel. Cái khổ ở chỗ này á, là mình bị luân hồi, lưu chuyển trong luân hồi. Cannot get out of it. Không cách nào mà thoát ra khỏi được hết. There's no way to get out of it. Không có cái phương pháp nào mà chạy ra thoát nổi cái này hết, quý vị biết không? We are so blissfully ignorant. Mình khổ mà không biết. Thành mình kẹt cứng, không cách nào mà thoát được hết. Okay. If you see no suffering, không thấy được cái khổ, không cách nào mà giải thoát được hết. Cái đây, this is the first requirement in cultivation. Why do you cultivate? Which suffering are you trying to end? Tu là quý vị, cái đó phải hiểu rõ. Tu, lý do tu là làm gì? Là quý vị đang muốn diệt trừ cái khổ nào. Có cái khổ gì chứ mới nói được, chứ còn nói mà chuyện mà tu thì ai cũng tu. Tu hú, ai tu hú cũng được. Okay, question. You guys, you see, cái mà quý vị mà không có ngờ được á. Okay, let me tell you. Okay, I tell you. The one thing that I really fear, cái mà tôi sợ nhất, có biết là gì? You know what I fear most? Biết sợ nhất cái gì không? Okay, let's talk about fear for a few minutes. Nói về chuyện sợ một tí đi. What do you fear most? Ước, what do you fear most? Besides losing your wife. I'm trying to help you. Câu hỏi là ông ước là ông sợ nhất gì ngoài ra cái sợ mà mất vợ. Ông nói tôi không sợ cái đó. Nó cố giúp ước có lắm. So what do you fear most? Liar. Nó láo. Bây giờ nó đây nó đúng, con sợ mất vợ. Okay, Jimmy, do you fear your wife? No, you told me I don't. Tôi hỏi nó có sợ vợ, nó thầy nói con đâu có sợ vợ đâu. Isn't that true? Huh? Does she fear you? No, she don't care. Okay, so what do you fear, Tax, besides death? Being left all alone. Be left alone, be abandoned. Being abandoned. Bị ruồng bỏ. Ông sợ bị ruồng bỏ. Especially when you're helpless. It's the worst. Bị ruồng bỏ, nhất là khi mình đang cần sự giúp đỡ mà bị ruồng bỏ. Mình có đầy đủ điều kiện, người ta ruồng bỏ không sao hết đó, mình không cần. Mình mua tình thương được, mình mua này nọ được. Mình ruồng bỏ khi mình không đủ sức mà tự lo đấy. Cái đó mới là cái dễ sợ. That's a scary thing, isn't it? Okay. Randy's not here, so I imagine Randy's fear is taxes. Okay. Ask Randy. Hey Randy, what do you fear besides taxes? Who else? Có ai sợ gì nữa? Yeah. Sao không biết tu? She says, my favorite. Học trò giỏi nhất của thầy. She says, I don't know how to cultivate. Okay.
Real fear now. Talking about real fear now. You need to face every day. Sự thật mỗi ngày quý vị sợ gì? Sợ không biết tu. Sợ gì? Mỗi ngày sợ biết không biết tu. Okay. How about death? Chết. Không sợ hả? Không ai sợ chết hả? No one's afraid of death. It scares the hell out of me. Sợ chết cái mồ. Không ai sợ hả? No one is afraid of death. Cô không sợ chết. Tại sao vậy? He says she is afraid that she does not know she's suffering, and yet she's suffering, and what's new about that? It's the same condition for everyone. Đâu có gì khác, ai cũng vậy, đâu khác như sư cô đâu. Cái gì đâu đáng sợ. Ai cũng như mình á, đâu có biết là mình khổ đâu. Thành có gì đâu mà sợ. If you don't know about it, how can you be afraid of it? Okay. The one thing that is terrifying, folks. Cái mà rất là dễ sợ, nhưng mà cô vị xin tôi hỏi để cho quý vị thấy rõ, quý vị cũng biết. Is that you don't realize it. Quý vị cũng thấy được cái đó tại như vậy này. But this is what is the most terrifying thing on that you need to fear. Quý biết sợ gì? Sợ luân hồi. Revolving the wheel is a terrifying thing. Because you have no control whatsoever. Hoàn toàn không có tự chủ. It's the most terrifying thing, folks. Okay? One day you have a good time. Next day you fall like crazy. Okay? You never know when it's going to happen. Okay? Cuộc đời mình, cái lúc mình luân hồi, lúc mình sanh tiên, lúc mình đọa xuống địa ngục, lúc ở ngạ quỷ súc sanh, khổ sướng mình không biết lúc nào nó xảy ra, không cách nào mình biết được hết. There's no way for you to control it. No way. Không cách nào quý vị có tự chủ được hết. Isn't that scary? You work hard all your life to have a semblance of self-control. Quý vị đã làm việc cực khổ suốt đời, tu hành cực khổ. Con người tu hành cực khổ suốt đời để có một tí tự chủ. Okay? Nhưng đều cái mà khi mình luân hồi hoàn toàn không có tự chủ nào hết. Hoàn toàn mất tự chủ. Agree? Đồng ý không? Có gì đáng sợ không? You fear because you don't know. You have no way of controlling. You have no way of counteracting it. Phải sợ tại vì không cách nào mình ngăn nó được hết. Không cách nào hết. There's no way for you to stop it. No way. Okay? You hungry? You eat. You can stop it. There's no way for you to stop revolving on the wheel. Ngược lại, lúc mình đói á, thì mình ăn thì mình no, thì mình chặn được cái khổ của mình diệt cái khổ của mình. Còn cái khổ của cái luân hồi á, không cách nào mình diệt nó được hết. Không cách nào mình diệt hết. Mới gọi là đáng sợ. Khổ không làm gì được hết. Think about it. To me it's scary because you have zero control over it. There's nothing you can do about it. Nothing you can personally do about it. Không có gì mà cá nhân mình tự làm một thể thoát được cái đó hết. Không có gì mà làm được hết. That's the truth. Nhưng gọi là khổ. Cái con mà khổ mà nói tôi khổ, tôi ăn tí xong đồng tối tôi ăn cho nó no bụng, ăn nứt nề. Thế đâu phải là khổ, đó mới tạm tí khó chịu tí thôi. Okay. And that's what is meant by the sutra here. Okay? Đây là cái trọng cảnh đêm dài tăm tối đó.
So the revolution in the wheel is the analogy of the long night. Okay. Không, nó dài dần dần mình không thấy được, chừng nào nó mới hết. Cái đêm dài đó nó dài quá mình không thấy được. The night is so long, it's so dark. It seems endless. That is a scary thing. Okay. Besides, this Dharma door here can help us if we can uphold it without any doubt, we won't fall into evil destiny. Nếu tin cái pháp diệt sư này mà hoàn toàn không có lòng nghi kỵ nào hết á, thì mình sẽ không đọa vào ác độ. Okay, it's that easy, dễ như vậy. Thấy dễ không? Gì đâu mà sợ. Cái tin thôi là khỏi đọa thôi. Ananda, this is, we are 383. Ananda, this is the extremely profound practice of all Buddhas, which is difficult to believe and to understand. You should know that your ability to receive this comes from the awesome power of the Tathagata. Ananda, all hearers, solitarily enlightened ones, and the Bodhisattvas who have not yet ascended to the grounds are incapable of believing and understanding this Dharma as it really is. Only the Bodhisattvas who are destined in one life to attain Buddhahood are capable of understanding. A Nan, đó là công hành thầm sâu của chư Phật, khó tin khó hiểu. Này ngươi lãnh thọ được thì phải biết đó là nhờ oai lực của Như Lai vậy. Này A Nan, ngoài trừ những bậc nhất sanh sở hệ Bồ Tát, tất cả các hàng thinh văn độc giác và bậc Bồ Tát đẳng chưa chứng địa đều không thể tin hiểu đúng như sự thật. Okay. The reason that Ananda faith is so deep, lý do mà ngài Ananda, cái lòng tin của ngài đó, nghe kinh, nghe Phật nói tin ngài. The reason that Ananda can bring forth the mind of faith when he listens to the Buddha's sermons, khi nghe Phật giảng kinh đó, nghe cái tin ngay lập tức. Phật nói cái đó là tại nó nhờ Phật trợ lực. It comes from the Buddha providing him assistance. Okay. That's how he came up with the faith, the mind of faith. But typically, for most practitioners, thực sự đó, đối với những người mà tu hành đó, là vẫn chưa đủ sức để mà có lòng tin. The truth of the matter is that our faith is not enough. For example, the two vehicles, the sound hearers and Pratyeka Buddhas, okay, they have inadequate faith. Ngay những ngài A-la-hán, những ngài Bích Chi Phật đó, okay, vẫn chưa đủ lòng tin. They are, even though they are, they call outer common position, họ là gọi là ngoài phàm vị đó, okay, meaning they're still ordinary people as far as the Buddhas are concerned. Họ vẫn đối với Phật, dưới mắt Phật Bồ Tát, những cái vị này vẫn gọi là phàm phu như thường. Trí huệ nó dễ sợ như vậy, vẫn Phật coi là vẫn phàm phu như thường. The three worthies, tam hiền, they call inner common position. Tam hiền gọi là nội phàm vị. Đối với Phật Bồ Tát những cái đối với Phật những cái Bồ Tát mà tam hiền á, được gọi là khá hơn một tí, khá hơn tuổi thanh văn một tí, nhưng đều vẫn gọi là phàm phu. They still considered ordinary people. Before you realize the ground Bodhisattva's position, you have not broken through your ignorance yet. Trước khi mà đạt được sơ địa thì vẫn chưa phá được vô minh. Thành bởi vậy không đủ lòng tin. Vì cái vô minh với lòng tin mình không đủ. We have insufficient
faith because we don't have enough self-power to propel it, to nurture it, to activate it. Okay? Okay. We're on slide 387. Tell you a little bit, give you a little bit glimpse on the Bodhisattva's realm. Cho quý vị thấy về cái cảnh giới Bồ Tát hơn tí xíu. The question is, the Bodhisattvas who are destined in one life to attain Buddhahood, only then they are able to have sufficient faith. Therefore, when they listen to the Buddha's sermon, they will immediately bring forth a mind of faith. Những cái ngài mà nhất sanh sở hệ Bồ Tát á, gọi là một đời sẽ thành Phật á. Okay. Thì tại sao nghe Phật giảng một cái là phát lòng tin à? Là tại vì sao vậy? Okay. It's very technical here, but basically cái phần này nó hơi phức tạp một tí, nó hơi xa quý vị một tí. A little bit quite far from where you are, so I thought I would put it in the slide. Tôi mới để cái này để cho mấy người mà trình độ cao hơn quý vị đọc cái này có thắc mắc hay hỏi. Còn quý vị thì thấp quá thành để tôi giảng sơ thôi đủ nha, nói giảng nhiều quá không có thời giờ. I left this in here so that the people who are a little bit higher than you can see the depth of this teachings here, and they can ask questions if they don't understand any of these details. Có gì mà đọc cái này không hiểu thì hỏi. Còn cái vị thầy đại khái tôi nói như vậy này. But for today, let me summarize it this way for you. Ngày hôm nay giảng cái vị đại khái thôi. Until you break through ignorance, trước khi quý vị phá cái vô minh của quý vị không có lòng tin. Your faith is insufficient. Whatever we teach you, you don't believe enough. And that's the nature of ignorance. Cái vô minh mình là như vậy. Nói mà không tin được. Không đủ tin. Yes, you believe to a certain extent, but not enough. And that's what's keeping you where you are. Lý do mình kẹt như vậy. Mình cứ lòng tin mình chưa đủ. Phật nói không làm bậy, cứ làm bậy như thường. Nó tại vì lòng tin chưa đủ. Mình chỉ miệng mình nói là mình tin Phật thôi, mình tin Bồ Tát, mình tin Sư Phụ thôi, chứ còn tâm mình không tin. Because, for example, we tell you not to commit offenses. You listen to it and you go turn around and commit offenses anyway. It's not because that you don't believe. You do believe the words, okay? But your mind doesn't really believe in it. That's why you still commit offenses. That's true. Đồng ý không? Thiệt sự mình tin á, thì mình đâu có làm bậy đâu. Tại mình tin một phần thôi, còn phần kia mình không tin nữa. Kệ làm bậy đại, có cái phần mình chưa hiểu được, mình chưa tin được. Cái phần đó làm mình làm bậy đó. It's the part that you don't believe, where the faith is not deep enough yet, that allows you to commit offenses. Repeatedly. Cái phần mà mình không tin đó, không đủ lòng tin đó, lòng tin không đủ sâu đó, cái đó nó cho phép mình làm bậy. Mà cứ làm bậy không phải một lần, mà 2 lần, 3 lần, 4 lần, 5 lần, 6 lần. Cứ làm bậy đều kiếp làm bậy. So far so good. Ai đồng ý không? Ai cũng hiểu cái lý trí chứ. Ai cũng có lý trí, ai cũng hiểu có đúng có sai, ai cũng hiểu. Even kids understand right and wrong. They prefer to be right. They don't like to be in the wrong. Okay? Con nít nó cũng hiểu đúng với sai. Thì
thì ngay người con nít nó cũng muốn là đúng chứ đâu muốn ở sai đâu. Điều cái lúc mà nó muốn, lúc mà nó cái vô minh nó nhảy lên một cái, nó thoải mái, nó ở trong cái sai. Okay. Huh? She says it's really, the real ignorance is not lack of faith. Lòng tin chỗ nào? Lòng tin rằng Phật nói á, nếu mà làm bậy như vậy, trả giá rất là đắt. Lòng tin. Cái trả giá mình trả khi mình làm bậy á, là nó nặng, nó lỗ hơn là cái lợi mình khi mình làm bậy. Mình không tin cái đó. That I answered her, I said, it's not ignorance. The Buddha says when you commit offenses, the gain that you get from committing offenses, okay, is much less than the price you have to pay for your offenses, the retribution you have to undergo. You don't really believe that. Cô hoàn toàn không có tin chuyện đó, thành vẫn làm bậy như thế. Đúng không? Đừng nói sư cô, nói đại khái một người đó vô danh đó. Cái đó không phải nhìn rõ hơn tí, là lúc mà mình biết nói đừng nó láo á, ok, là sẽ đọa địa ngục. Ly gián người ta là đọa địa ngục, ok. Mình biết như vậy rồi, mà khi mình tới mình cần ly gián, mình vẫn ly gián người ta, mình vẫn nói láo như thường. Hả? Lúc đó mình quyết định là lúc đó mình tâm mình quyết định, mình nói rằng á, không sao đâu, cái giá nó không đắt như vậy mình tưởng đâu, như Phật nói đâu. Sư không có như vậy hả? Tôi làm cái gì hoài, tôi biết sư cô sao tôi như vậy đó. She says it's ignorance. You know, I'm saying, for example, I give a very specific example. Buddha says don't lie. You lie, you commit offense, you fall in the house. Okay? But when it comes time for you to lie, okay, you tell yourself, okay, that at that very moment for you to lie, maybe the retribution is not as serious as it sounds, as what was described. That's how you justify it. That's why you keep on justifying your repeated lying. Vì tâm mình nói rằng á, cái giá mình trả nó chưa chắc là nó nặng như là Phật giảng đâu. Thành ra không phải lần này mình nói láo, lần sau mình sẽ nói láo nữa, mà lần sau mình nói láo nữa, tại cái giá nó không có nặng như Phật nói đâu. Tâm mình trong tâm mình sâu nó nói là như vậy đó, chứ không phải vô minh đâu. Cô không đồng ý như vậy. Thật sự tin là cái giá mà mình nói láo đó, ok, với cái lời mình khi mình nó có khi nó láo ngay lúc đó, ok, nó không có lời bằng không nói láo, thì mình đã không nói láo rồi. Is there any relationship between faith and wisdom? Depends on where you're coming from. Thank you for asking the question. That's very good. Some wisdom in there. Câu hỏi là cái sự liên quan giữa cái lòng tin với là cái huệ có gì liên quan gì? Tôi trả lời á, tùy người. Depends on who you are. If you're a common person, nếu quý vị là phàm phu á,
Thì quý vị trước tiên phải có tín mới có huệ được. You first have to start with faith before you can unfold your wisdom. Okay? This is what the Buddha keeps on telling you. Trust me, believe me, I'm telling you the truth. The truth is not something you can understand, you can grope, you can grasp, you can put your arms around. Phật nói rõ ràng, Phật nói này, tin tôi đi. Tại tôi nói, tôi diễn tả, tôi nói cho quý vị biết sự thật đây. Cái sự thật này quý vị không thấy được, không hiểu được. Okay? Không thể nào mà hiểu được thế này. Phải tin tôi thôi mới thấy được. That's the only way for you to get there is by believing Buddha's words. Yes? Would you mind, Master, repeating his question again, or having him repeat the question again? Repeat the question again, please. Would you mind? What is the relationship between faith and wisdom? Okay, so at first, at our ordinary levels, we need to have faith. Because there's no way for us to understand. Phạm phu không cách nào mà hiểu được Phật hết đó, không hiểu Bồ Tát hết đó. Thành phải tin thôi. Tin rồi tới đó mới hiểu được. Once you have faith and when you get to where they are, then you realize they're telling you the truth. Khi mà tới rồi cứ tin theo mà tới tu theo như đúng đường như vậy, tới đó rồi thì biết là Phật Bồ Tát nó không xạo với mình. It's the only time you know that. Lúc đó mới biết thôi, còn lúc trước đó không cách nào mà thấy được hết. Nghe rõ ràng không? Is it clear to you? There's no way for you to see it until you get there. Is that why it's so important to reach that stage of no self? The stage of no self is not that stage. The stage no self is nothing yet. Not yet. Not yet. It's still very far away from it. Very, very far away. Cái mà vô ngã là quan trọng chỗ nào? Nói có phải vì vậy vì mình có cái vô ngã, nó cái vô ngã đối với cái chỗ mà có thể tin Phật thấy được thật rồi nó còn xa dễ sợ lắm. Xa không thể tưởng được. Nó khó như vậy đó. But the no self also because we have some wisdom, that's why we obtain the no self, right? Yes. A little bit of wisdom. Some. Nhờ cái vô ngã đó có được trí huệ cái chừng này nè. You see how stupid we are. Cho quý vị thấy cái vô minh mình nó đặc đến chừng nào. You think you're so smart, so educated, so savvy, so worldly, so wise. Okay, you're nowhere near the Arhat's wisdom. The Arhat's wisdom is this much compared to the Buddha's. Như cát trong ngón tay, cái ngón tay mình thôi. Cái đùi, cái cát, cái bụi trong cái ngón tay mình là trí huệ của người A-la-hán. Okay, so going back to the question, trở lại về câu hỏi là cái huệ với là cái lòng tin như nào? Okay, first of all, faith is what gives you a chance to unfold your wisdom. Cái lòng tin đó là cái động cơ nó thúc đẩy cho quý vị để mở trí huệ quý vị. Alright? Until then, it's the internal struggle. Trước khi mình tới đó, khi nào mình cũng giằng co. Mình biết tin chừng nào, nên tin chừng nào. You don't know how much you can believe, how deeply you can believe. There's always inner struggle. Whenever you hear the teaching, trước khi mình tới đó, mỗi lần mình nghe giảng pháp á, mình có giằng co, không biết tin được chừng nào. Okay, you all have this kind of the struggle. You have the struggle listed out on 382, on slide 382, where you have a struggle with yourself, you have a struggle with the teacher, you have a struggle with the Dharma. Bị ba cái kẹt cái ngã mình có đủ sức không? Ông thầy có đủ sức mình không? Cái pháp nó có đúng hay không? Mình cứ
cứ lắc, mình cứ do dự hoài. There are three things that are uncertain in our mind that we have to struggle. Nó khó khăn vậy đó. Mình cứ giằng co hoài. Nào, hay là mình, hay tại người thầy dở, hay tại mình dở, hay tại pháp dở. Không không. Right? You listen to me say, how much does he know? Chứ vì nghe tôi nói giảng, cứ ngồi thắc mắc, ông này biết bao nhiêu vậy? Right? Does it cross your mind? Có ai tư tưởng như vậy? Có ai nghĩ như vậy? Does it cross all of you in your mind? How much does he know? Right? That's a teacher. Okay? Thấy nó phiền dễ hơn. Nghe giảng pháp nó trong tâm nó, ông biết chừng nào vậy? How much does he know? Ông, hả? And then you say, how much am I getting out of this? Xong rồi tôi nghĩ thì mình có hiểu nổi ông nói gì không? Sức nữa hiểu. Tại ông cứ nói mình hả? He keeps on telling us that this, I'm telling you so much and you don't get it. You don't get it. Right? So am I getting it? Am I getting it today? Thành nghe ông cứ nói ha, nó nhắc hoài, tôi giảng mà quý vị không hiểu gì hết á, tôi nói hoài quý vị không nghe, không hiểu gì hết á. Mình tự thắc mắc, ủa, mình có thiệt sự mình hiểu là mình không hiểu. Right? And then number 3. Okay? Và cái 3, cái pháp mà ông giảng hết tất cả chưa? Did he teach me everything? Huh? There's more. I tell you, ngày mai á, nếu quý vị tới nghe giảng pháp ngày mai, tôi nhắc cái gì, ngày tuần trước tôi giảng dễ sợ lắm, ngày mai tôi nhắc lại cái gì. Okay? If you happen to attend last week's last Sunday's lecture, I explained a lot about the wisdom. I tell you, I drop a bomb tomorrow. Chiều mai tôi mới thả bom cho quý vị, thả cái lựu đạn cho quý vị nghe. Đừng có tưởng là hiểu. Okay? The Dharma. Okay, how much? How much of it can you believe? Okay. Tâm khi nào mình cũng quay cuồng đó. We constantly are fluctuating between all these 3 things. Okay? That's our truth. Thực mình như vậy đó. Okay. Now, what happens when you get there? Một khi mình tới đó là sao? Chuyện gì xảy ra? Listen to Buddha. It clicks. Nghe một cái là cái nghi không còn nữa. Mình tin, mình thấy được. Hoàn toàn không còn có nghi ở đó. Hoàn toàn không có một tí nghi ngờ trong người mình hết. Không cần phải ngồi đắn đo nó, tôi có đủ sức không? Ông có dạy được tôi không? Hay là cái pháp nó đủ chưa? Không có chuyện đó. There's no such more suspicion or doubts about those 3 things. Yourself, the Dharma, or the teacher anymore. No such a thing. You listen and you say, that's it. Does it answer your question? So some time ago you were saying that the faith can come from 2. One is from the previous blessing, previous life that you were. That's right. Then, Excellent. And then the second one is because you see some response, so it's keep building up. That's right. That's right. Okay. But I go deeper today. Okay. That's another level. I haven't explained to you everything yet. Can you explain that in Vietnamese for them? Because that's too deep for me. Go ahead. Explain Vietnamese. Go ahead. No, go ahead and explain it. Try and explain in Vietnamese. I want to hear your Vietnamese say how good it is compared to mine. Thầy nói hồi trước là cái lòng tín có hai cái lý do mà có lòng tín. Là lý do đầu đó là từ cái lòng tín là từ những cái kiếp trước là có tiếp xúc với đạo Phật rồi thì có cái lòng tin. Cái nguyên nhân thứ hai đó là mới đầu có lòng tin ít nhưng mà khi mà mình thấy có response cái việc mình cảm ứng, có những cảm ứng thì mình làm tin thêm, thì lúc mình làm cái gì rồi mình thấy có cái cảm ứng thì cái lòng tin nó sẽ tăng thêm từ từ. Thì cái đó là hai cái lý do mà có cái lòng tin. There's a third level. Có cái trình độ thứ 3 nữa mà chưa nói, ngày nay mới nói. Would you like to know where it is?
Không biết cái đó là gì không? Không muốn biết thôi, không nói. Yên lòng không biết ha, giống như Phật vậy đó ha. He says, well, we're quiet, then means we want to know. I say, is it like the Buddha's quiet? Silence? Okay. The third level is once you become enlightened, một khi mà quý vị đã giác ngộ rồi, okay, you never lose your faith. Không bao giờ mất cái lòng tin. Không bao giờ nữa. Bởi mấy ngài Bồ Tát mà giác ngộ rồi rất đặc biệt. That's why the enlightened Bodhisattvas are very special. Okay? If you make it to that level, you never lose it. Không bao giờ mất it. That wisdom is with you. Okay? You may not be able to explain it, but it's there with you. That's what's so great about enlightenment. Bởi cái giác ngộ nó hay vậy đó. Khi mình có rồi không bao giờ mất cái. Giác ngộ cái là Phật khỏi lo. Phật nói cho mình đi chơi, muốn làm gì làm. Once you become a Buddha and we want to become enlightened, the Buddha looks at you and say, okay, you made it. You please do as you please. The faith is always there. Cái lòng tin lúc đó nó không bao giờ mình nghi Phật này, không bao giờ nghi thầy mình này. Hay vậy sao? So before you, if you are not Bodhisattva yet, does the faith kind of Vacillate and but it's still they can keep from life to life, or you have to reveal. Well, it gets better and better and better and better, but you still, so you have to struggle. Still, you have to say, he may be a Buddha, but I don't think I have to believe him. Thì mặc dầu là trước khi mà mình tới cái vị đó, thì mặc dầu thì lòng tin mình mặc dài nó càng ngày nó càng mạnh, nó càng sâu hơn, nhưng đều vẫn còn cái nghi ở trong. Thành một lúc nào đó A La Hán thì nhìn Phật nói, Phật là Phật thôi á, tôi đâu cần tin Phật đâu. A La Hán dám nghĩ như vậy, Bích Chi Phật dám nghĩ, Phật thôi á. Tam Hiền dám nghĩ, Phật Bồ Tát đi, không tin. Vì vậy mới đọa ra em. Vậy mấy thằng kia là cứ loay hoay. Yeah. Just to clarify, Master, if you don't mind, did you say that you may be a Buddha, but you don't believe it? No, I didn't say that. Would you clarify that? Maybe the Buddha said that, but I don't necessarily believe it. Oh, believe that Buddha said that. Yeah, Oh, I don't feel it has to be the total truth. Okay, I understand. I don't need to believe it because it doesn't serve me. Okay, and that's called ignorance. Cái đó là vô minh, mới gọi là vô minh. Nó song song với nhau, vô minh với tín nó có liên hệ rất là mật thiết. Mình làm bậy là tại vì không có lòng tin, chứ không phải là vô minh. Cái vô minh là mới cái lý do, cái lo sâu nhất, như là cái lý do mà mình thấy được là tại mình không có lòng tin, mình không tin Phật. So is there any dharma that to compare, to develop the faith? Is there any dawn to develop a faith? Làm sao mình phát lòng tin bây giờ? Thì mình tu thôi. And you need a lot of blessings. Lòng tin hả? Muốn có lòng tin hả? Tu phước. Phải tu phước. Phải lập công đức. Need to
create a lot of merit and virtues. That's the key of developing faith. You need a lot of merit and virtues. Okay? All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? The three things, the Dharma and the self and the teacher. I have a problem with Dharma, I have a problem with the teacher, but I have a problem with myself because I see myself so far away from not having enough potential. Maybe it's true, tôi đâu biết được. Cái tin thôi. Ai phải thiếu luôn tin làm cái gì? Là nói rõ ràng nhưng gọi là bày chuyện ra mà làm chứ đâu có gì đâu mà phải làm, có gì đâu có vấn đề gì đâu. Sư cô đâu có riêng như người khác đâu, ai cũng vậy thôi. We all the same boat. Keep cultivating, don't force think about it. Skepticism is only a false thinking. Cái lòng nghi chỉ là cái vọng tưởng thôi. Ai phải vọng tưởng ráng chịu. Đã là vọng tưởng nhảy lên, con chạy theo vọng tưởng nó không, bây giờ để con bớt vọng tưởng thôi, để con vọng tưởng chuyện khác. So, the false thought arises and says, let me have less false thinking, let me false think about something else. Why need to false think about you're having your own potential? Tại sao mình thiếu lòng tin, vọng tưởng về cái khả năng mình làm cái gì? Rồi xong rồi, so you first think about your own potential, your own capability, and then next is what do I do about that? So what do you do about your false thoughts? You keep false thinking, false thought on top of false thought. Vọng tưởng nhảy lên, chạy thêm vọng tưởng khác để mà đè lên nó, xong đè lên chiếc vọng tưởng khác, cứ vọng tưởng chồng chất. Nó tới đã cái phóc thôi, đừng có làm vậy thôi. Tôi không biết người thầy khác dạy sao, tôi như vậy, nó tới thì cho nó tới thôi, tới thì nhìn nó thôi, cười thôi, đừng có làm gì hết. I don't know about what others teachers, but I say if those doubt thoughts arises, look at the doubt thoughts and laugh. And say, there you are. You don't need to do a damn thing. Why need to do anything? It's there. Nó vọng tưởng thôi. Tại sao mình phải tạo, mình đổ dầu qua lửa làm cái gì? Vậy mà thiền. And this is a meditation expert from Vietnam. Dám nói thiền, mà dám nói là tôi thiền nữa không? Gặp tôi là tôi bác hết. Rất. I flunk you. If you call yourself meditation, why you keep on false thinking, cứ vọng tưởng thôi. Ngồi nghe giảng xong vọng tưởng rồi sao tôi bớt cái này, tôi bớt cái nọ với ông kia. It's just there must be relatives something. Hai cái người, cái ông kỹ sư này chắc là hòa hàng gì với nhau. Ngồi nghe giảng pháp là cứ vọng tưởng nhảy tưng thầy bớt cái con này, bớt cái con kia, thầy bớt cái con kia. Right? How else are you gonna deal with it? Just look at it. Don't add to it. Chỉ nó tới thôi, nó chửi thôi, nó kệ nó hơi rương mà làm gì. Mình đâu có tự chủ được. If you have no self control,
Why do you demand self-control right now? I just explained to you, you have no self-control whatsoever. Tôi mới giảng cái việc quý vị hoàn toàn không có tự chủ. Sao ngồi đó vọng tưởng nó bây giờ thầy dạy con cái nào con có tự chủ ngay lập tức. Tôi mới nói là không cách nào tự chủ được hết á. Hỏi ngay lập tức, thông minh dễ sợ, hỏi ngay lập tức, như người nghĩ sư vậy. Thầy chỉ con phương pháp để con tự chủ ngay bây giờ này, đừng để con đợi. Teach me right now, don't make me wait. Give me a solution to give me self-control. I say you cannot have self-control. Teach me how to control myself right now. I say I can't, you can't, and I can't. Vẫn hiểu, nhất định đòi cho được. Nó vô minh. Okay, chủng tử là vô minh. So she says, she still doesn't buy my reasoning. Vẫn chưa tin cái lý luận của tôi. She still doesn't buy my argument. She says that, so I sit there, I false think, and therefore I ask you to, I pursue my false thinking, and that's because of ignorance, not because of lack of faith. Okay, how do you answer that? Hỏi mà cứng họng xong trả lời bây giờ. Well, if I have faith in my teacher, and because my teacher is saying that I don't have self-control, I just don't try to get the self-control anymore. I just say I accept it and that's it. So that's the lack of faith that stops. Cái vô minh á là mình đòi. It's true that ignorance creates the false thought. That's true. No questions about that. Okay? But it's the lack of faith. Nhưng điều cái tầng nó cao hơn một tí, a level up is a lack of faith that gives you the justification for you to keep on doing it. Điều cái tầng cao hơn nữa là cái việc thiếu có lòng tin mới tự cho phép mình tiếp tục nghĩ, tiếp tục làm bậy. Đương nhiên là vô minh rồi, nhưng đều tại vì thiếu cái lòng tin thành mới cho phép mình làm bậy đi, tiếp tục làm bậy hoài. You get it? A little bit deep for you, a little bit difficult to understand, but we're looking at a very deep level here. Đây như cái trình độ rất là vi tế, quý vị cũng thấy được đâu. Okay? Đây là những cái thói mà quý vị có mà quý vị không biết. This is all your habit energies that they are controlling you, you're not aware of. Okay? Mình tự cho phép làm bậy, tại vì mình nghĩ không có nặng như ổng nói đâu. You allow yourself to create offensive. You really tell yourself, it can't be as bad as it sounds. It can't. It won't. True or not? True. That's what enables you to keep on committing the same offenses over and over again. Đó là cái động cơ quan trọng nhất và làm cho sư cô từ cho phép làm tội, tạo cái tội đó, cùng một cái loại tội đó, cứ tiếp tục tạo tội, cứ liên tiếp tạo cái tội đó. Không có nặng đâu, không sao đâu. Okay. How do I know? Sao tôi biết được? Tôi làm hoài. I do it all the time. I told you we're in the same boat. Cái gì đâu cần nói tôi không biết, tại tôi vì giống nhau mà.
Mình cái tập tục mình là như vậy, cái tạp khí mình như vậy. Okay, any other questions? Vẫn còn vô minh đó là hay là thiếu đồng tin? Bây giờ hiểu rồi. Có thôi, cóในmiệng thôi, chứ còn cái tâm thì chưa có. Cái miệng thì có rồi, cái tai nó có rồi, tim nó chưa có. You know, faith is very territorial. Cái tin đó là cái mà nó có cái lãnh địa của nó, thấy không? Lòng tin mà, nhiều khi mình tin chỉ tin ở lỗ tai thôi, tin ở cái miệng thôi, tin ở cái lỗ mũi thôi. Để cái tin trong tim hả? Chưa tin được, nó chưa có trong tim, thành nó chưa đủ sâu. Okay, it's getting deep sometimes, that faith. It's not there yet in your brains, not here ingrained in your heart yet. That's why it's insufficient. Bởi vì mình chưa đủ sức vì vậy đó. Nó mọc chưa nổi, nó ở đó không nổi. Our reality is that we are not able, it doesn't make it there. It does not get deep enough yet. Okay? It's just like when you plant a tree, giống như mình trồng cây cũng vậy đó. Cái rễ nó mọc càng ngày nó càng sâu, nó phải đợi thì giờ, cần nhiều thì giờ nó càng ngày nó mới càng sâu được. Đâu phải nổi một ngày một đêm là nó sâu ngay lập tức đâu. Đâu xong ngay nó dễ như vậy. It's not that fast. It takes time. It takes time for the root of your tree to get deeper and deeper and deeper, to the point where the tree can no longer be uprooted. Tới cái trình độ mà nó sâu đến độ mà không cách nào mà cái cây nó bị sụp được nữa. Cái đó không phải là tin thật sự. Okay? Questions, comments? Ai thắc mắc gì không? Okay, then we stop here today. Nếu không ai thắc mắc nữa thì mình ngừng lại ở đây. Yes? Sure? Sure. Okay, we stop here today. Ngồi hướng không đi. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. Thanks for coming. We'll see you next time. Cảm ơn quý vị tới tham gia.